liên hệ trong những cái hệ thống nội tiết lớn của con người. Nó chà hai bên vùng giáp xa này, chỗ vai tay là để trị ho. Mà nếu không hết nữa đó thì ta dùng cái ngón cái mặt dưới nè. Ta thấy cái ngón cái, nếu ta lấy ngón cái làm lưỡi thì cái gốc lưỡi nằm ở đâu? Gốc lưỡi nằm trong họng. Nhớ vậy cho nên cái này là họng. Mình tưởng tượng đây nè, cái lưỡi này thì cái gốc lưỡi trong cùng nó phải nằm trong họng. Cho nên mình bấm vào những cái khu vực ngang cái đường chỉ á, đường chỉ van ngang với bàn chân mình dưới ngón cái á. Tức là cái khớp đó, quý vị nắm như vậy đó, ai mà bị đờm quý vị nắm vô nó đau đó. Còn nếu mà một buổi tối nữa thì mình hơ hết, mình lấy mấy cái cột ngón chân giao với bàn chân làm cổ, mình cứ hơ ngang về chỗ nào nóng nhiều nhất thì mình tiếp tục mình cứu như vậy thì ngủ.